Chào mọi người nha, mình đang đi Đồng Văn, đang đi trên đường đi Mã Pì Lèng đó mọi người. Nãy giờ mình chạy trên con đèo này chắc cũng khoảng tầm hơn 1 tiếng đồng hồ rồi. Bây giờ đường đang ở trên cao lắm mọi người, mà sương khói mù mịt luôn. Bây giờ là 9 giờ sáng rồi. Ôi mà má ơi, sương quá trời sương luôn. Sương nhiều đến độ mà không thấy đường chạy luôn mọi người. Đường trên đây thì càng lúc càng lên cao. Nói chung là mình đi đường toàn là leo dốc thôi á. Mà từ khách sạn mình ở cho tới đèo Mã Pì Lèng á, tới Đồng Văn á, khoảng 150 cây số luôn mọi người. Cái nãy mình coi Google Maps á là nó kêu khoảng 1 tiếng 4 tiếng 15 phút mới tới á. Mà thường Google Maps á nó kêu 4 tiếng 15 phút mới tới, là mình chạy khoảng 6-7 tiếng á. Mình chạy khoảng 5-6 tiếng á. Thường mình chạy chậm hơn Google Maps dự đoán thôi à. Tại mình chạy xe rất là chậm. Với lại địa hình ở đây nó cũng leo dốc nhiều quá. Mà bây giờ sương đã 9 giờ mấy rồi mà sương khủng khiếp luôn. Ở trên này sương nhiều quá. Bật đèn, mọi người cũng đang bật đèn chạy xe mà sương xuống nhiều quá. Sương nhiều quá nó ướt cái điện thoại mình luôn rồi. Không có mưa nhưng mà mấy bữa nay bão mọi người, bão quá trời bão luôn. Hôm qua 2 ngày trước á, mình ở Masikai á, mưa bão từ sáng tới chiều cũng đâu có đi được đâu. Mà khách sạn ở Masikai á không có thuê được xe máy, nên mình chỉ đi vòng vòng đó thôi à. Giờ còn khoảng 95 km nữa mới tới cao nguyên đá Đồng Văn, là chạy xe máy khoảng tầm 2 tiếng rưỡi 3 tiếng nữa mọi người. Mình chạy hơi chậm. Nãy giờ mình chạy khoảng 60 cây số rồi. Nãy giờ mình chạy tầm 2 tiếng rồi. Đây có cái con suối đang đứng cạnh bờ suối. Rồi thôi bây giờ mình đi tiếp nha. Đây là cái cảnh dọc đường đi. Trời ơi, mọi người thấy đẹp chưa? Dọc con đường đi từ thành phố Hà Giang cho tới Đồng Văn đó mọi người. Đẹp chưa? Đây là một cung đoạn đường đẹp. Cái đoạn đường này đẹp lắm cho nên mình quay. Cái đoạn đường này mà mọi người chạy á, không còn đề máy lên chạy nha, cứ thả dốc tắt máy xong rồi thả dốc xuống dốc chạy. Lúc nãy mình có quay một đoạn nữa nhưng mà bị lỗi rồi. Nãy giờ mình chạy tại mình toàn là tắt máy chạy không à. Mà đường ở đây bo cua rất là gắt nha mọi người. Bo cua chữ U không à, chữ U mà chữ U nhỏ không á. Mỗi lần mà lên dốc thì cũng rất là dữ, mà xuống dốc thì cũng dữ lắm.
là đang xuống dốc, cho nên là mình tắt máy để cho xe tự thả xuống không à. Xe tự thả xuống mà mình phải bớt phóng nữa. Ô, bây giờ hết mưa rồi, chứ hồi sáng mưa quá trời mưa luôn. Mưa mà lâm đâm mưa hoài luôn mọi người, mấy ngày nay là bão mà. Rồi có dòng suối đẹp quá. Ở đây suối rất là nhiều. Đồng Văn còn 89 cây nữa. Cái đoạn kia nãy mình quay cũng 7 phút mà nó bị lỗi rồi. Ở đây hơi gió. Khu này cũng có nhiều homestay lắm đó chứ, nhưng mà mình không biết. Mình tới ở bến xe Hà Giang mình thuê phòng luôn, cho nên từ bến xe Hà Giang tới đây thuê phòng thì nó xa, tới đây chơi thì nó xa. Từ Hà Giang tới Đồng Văn này tới 150 cây số luôn. Ở đây có nhiều nhà nghỉ quá rồi. Nhưng mà nếu mà từ bến xe Hà Giang á, mọi người đi xe tới Đồng Văn thì phải thêm một đoạn nữa. Mình cứ chạy cái tà này. Mình đi hồi 6 giờ rưỡi sáng mà giờ 10 giờ mấy trưa rồi mà chưa tới được Đồng Văn nữa. Mình thuê chiếc xe này là 150.000 đó mọi người. Xe ở đây thuê thì nó mắc hơn mấy chỗ khác. Như lúc trước mình đi Đà Lạt á thì thuê xe cũng giống vậy nè, 100.000 à, 100.000 nhưng mà có kèm áo mưa rồi luôn. Còn thuê xe ở đây thì 150.000 nhưng mà không có kèm áo mưa gì hết. Ở đây thấy núi là núi đá rất là nhiều luôn á. Và mọi người thấy không, núi đá nhiều lắm. Tới công viên Đồng Văn kìa, núi toàn là đá. Thật ra tới mấy cái vùng đồi núi cao này á, mình mới thấy mình được may mắn sinh ra ở đồng bằng, sinh ra và lớn lên ở đồng bằng. Trong khi đó Việt Nam mình nó đồng bằng chỉ có 30% diện tích à, còn vùng đồi núi tới 70% diện tích lận. Còn mình sao sinh ra và lớn lên ở đồng bằng, nên mình cũng thích mấy cảnh núi non này lắm. Vì chỗ mình đâu có núi đâu, mà chỗ mình cũng không có người dân tộc nữa, cho nên ngày hôm qua đi chợ phiên á, thấy nhiều gần người dân tộc, mấy cái điều đó nó cũng mới lạ đối với mình. Hôm nay gió quá, đi xe lạnh lắm mọi người. Mà giờ muốn bị cảm luôn rồi, mấy ngày nay thì đau họng rồi, tí hơi bị khan rồi. Cái nãy chạy trên cái cung đường đèo quá sợ lắm nha. Trời ơi, sương mù mịt luôn, sương mà không thấy đường để chạy luôn. Mà đường trời ơi, chạy hả, một bên là núi, một bên là vực thẳm mà vực cao lắm mọi người.
Mà đường thì uốn lượn lên dốc xuống dốc dữ dội luôn. Mà phải nói sương mù mịt luôn. Sương là trắng xóa luôn á. Biệt ở đây những ngọn núi nó có cái chốt rất là nhọn, nhìn gần thì không thấy gì nhưng mà nhìn xa mọi người mới thấy đẹp nha. Nhìn từ trên cao xuống đẹp lắm mọi người. Đẹp quá. Con đường cái đoạn đường đèo này nó ổ gà ổ voi ổ vịt không à mọi người. Ôi trời, cái đoạn đường này xấu lắm luôn á. Wow. Đây mình lên trên kia coi. Đây là cảnh cái đoạn đường đi Yên Minh đó mọi người. Đây, con đèo này. Giờ mình nói chuyện mình đau họng quá. Ôi, nhà dưới nhỏ xíu mà mọi người đẹp chưa? Đẹp quá ha. Ôi, sương kìa, núi kìa. Đây con đoạn đường đèo mình đi nè. Trên này là núi đá không à. Núi đá phía bên này. Phía bên này là vực rất là sâu. Nhưng mà con đường này nó cũng rộng á. Rồi thôi mình đi tiếp nha. Núi đá mà cao hùng vĩ luôn. Chạy trên con đường đoạn đường này mọi người sợ lắm luôn á. Đường nó xấu. Nhưng mà ở đây mỗi lần mà có xe 4 bánh hoặc là xe tải gì chạy ngang á, là thôi tránh là muốn lọt hố luôn á. Tránh xe lớn rất là khó. Tại đường nó nhỏ á. Ở đây mà xe 4 bánh mà muốn tránh nhau mình cũng không biết sao tránh. Ngay cái chỗ này nó không có cái thanh chắn cái vực thẳm luôn nè. Chỗ này nè, phía trước nè. Cái dưới là vực thẳm mà chỗ này không có thanh chắn luôn. Cái đoạn này á, có chỗ có thanh chắn, có chỗ không có thanh chắn nha mọi người. Núi đây toàn là núi đá không à. Đúng là cái đường đi công đá Đồng Văn mà trời ơi. 50% là đá luôn á mọi người. Wow. Trời ơi. Đẹp quá. Chạy từ sáng sớm mà giờ 11 giờ rưỡi trưa rồi, chưa tới nơi nữa. Hồi nãy giờ mình đi á, hồi thì mưa, hồi thì hết. Nói chung là mưa gió liên tục à. Chạy từ sáng giờ mà cứ mặc áo mưa vô được 15-20 phút xong lại cởi ra, mặc vô xong rồi cởi ra, mặc vô xong rồi cởi ra. Wow. Xung quanh đây thì không có thấy nhà người dân. Khúc dưới có nhà, rồi đây có nhà nè. Những vùng xứ lạnh đó, trái cây á, nó sai trái ghê luôn mọi người. Mình thấy bưởi ở đây phải nói là trời ơi, bưởi trái dữ lắm luôn á. Bưởi nè, đu đủ nè, trời ơi, nó sai trái nhìn mê luôn. Đây
qua là chạy như vậy được, chạy cứ xe máy xe lớn chạy sát bên nhau luôn. Đường đi ổ gà dữ lắm luôn á. Rồi bây giờ rắc chuẩn bị mưa nữa rồi mọi người. Mình mới cởi áo mưa ra đây cách đây 5 phút. Rồi lên tới đây mưa tiếp. Wow. Trời ơi. Wow. Cái đoạn đường đi cao nguyên đá Đồng Văn, rồi mình nói hết nổi rồi, nó dài mà nó xa khu kinh khủng luôn. Mà đường nó khó đi lắm nha. Nếu mình tới cao nguyên đá Đồng Văn á, chắc mình cũng tranh thủ về sớm. Tại vì đường này mà đi buổi tối là không được đâu. Phải tranh thủ về tới khách sạn trước khi trời tối á mọi người. Giờ tối không được. Trời lại mưa nữa rồi. Ghét ghê á, đi trúng mấy nhà bão. Chỗ này mình thấy đẹp đẹp như đứng lại quay. Hỏi cái đoạn đường đèo này phải nói là khủng khiếp luôn. Nó uốn lượn mà nó uốn lượn, hồi thì nó hình chữ U, hồi thì nó hình chữ S. Nói chung là nó ngoằn ngoèo, nó lên dốc, nó xuống dốc. Trời, đường khó chạy cực kỳ luôn mọi người. Mình chạy từ 7 giờ sáng mà tới giờ 12 giờ trưa mà chưa tới được nơi nữa. Đoạn đường đèo này là 150 cây số. Nhưng mà 150 cây số nhưng mà thời gian mình chạy chắc nó cũng khoảng 300 mấy chục cây số, gần 400 cây số nha mọi người. Tại vì nó khó chạy cho nên thời gian chạy khoảng gấp đôi luôn mọi người. Ở phía dưới là mấy cái ruộng bậc thang, ruộng bậc thang mọi người. Đi xuống phía dưới. Tới trên này luôn nè mọi người. Đó, nó phải chứ. Rung đó, trời ơi đẹp quá. Cái này mình quay phim thấy không có rõ. Tại vì máy quay của mình cũng không phải thuộc dạng xịn gì cho nên thấy mọi người thấy không có rõ. Mọi người đứng mà ngắm nhìn trực tiếp kìa. Tới đây ngắm nhìn trực tiếp cánh đồng ruộng bậc thang ở Hà Giang thì nhìn mới đã. Nhìn trong hình nó không có cao đâu nha mọi người, nhưng mà từ cái khúc này nè cho tới khúc này nè nó dài lắm. Rồi từ cái đoạn này cho tới cái đoạn này nè nó dài lắm, nó cao lắm. Từ đoạn này tới đoạn này nè nó cao cũng khoảng 40-50 mét, cao lắm. Từ đoạn này tới đoạn này nè 40-50 mét luôn nha. Ủa đâu rồi? Đây tới đây nè là 40-50 mét luôn á. Rồi thôi mình đi tiếp cho. Mình nói là tranh thủ để về nhà trước khi trời tối mà không biết có kịp hay không nữa. Tại đoạn đường đèo này khó đi quá mọi người ơi, khó đi cực kỳ luôn. Mình đi mà mình sợ nó chết luôn á. Nó uốn lượn khủng khiếp luôn á. Không có đoạn nào mà thẳng chừng được một chút xíu thôi. Đa số là những đoạn uốn lượn không. Uốn lượn mà lên cao nha. Mình đi cái đoạn đèo này. Rồi bây giờ mình chỉ mong tới nơi xong rồi. Mình ở khoảng tầm nửa tiếng thôi là mình phải tranh thủ về. Mình sợ là tranh thủ về tới khách sạn không kịp trước khi trời tối á.
tại vì xa, không phải xa, 150 cây số thì mình bình thường mình chạy cũng không có xa lắm đâu, nhưng mà với cái đoạn đường đèo này chạy rất là lâu. Thôi mình phải đi tiếp nha mọi người nha. Mình đã tới được cao nguyên đá Đồng Văn rồi. Từ thành phố Hà Giang mình chạy xe máy từ lúc 7 giờ sáng, bây giờ là 3 giờ chiều mới tới được cao nguyên đá Đồng Văn đó mọi người. Biết sao không? Vì đường đèo có 150 mấy cây số, 160 cây số à. Nhưng mà mọi người biết sao không? Tại vì đường sương mù dữ lắm luôn, mà đường uốn lượn dữ dội luôn, cho nên chạy tới 7-8 tiếng luôn mới tới mọi người. Trời ơi, mà công nhận là đã thiệt luôn á, đường sương khói mù mịt luôn mọi người. Trời ơi, lên dốc xuống dốc. Cuối cùng thì mình đã tới được thị trấn Đồng Văn. Trên đường đi á, chạy qua rất là nhiều cao nguyên đá Đồng Văn, các núi đá rất là nhiều, nhưng mà do sương quá là ướt quá, cho nên mình không có quay lại được. Giờ tới thị trấn Đồng Văn thì mình quay lại. Mình chạy qua cái cổng chào thị trấn Đồng Văn rồi. Chỗ này là qua cái cổng chào thị trấn Đồng Văn một chút xíu rồi. Khu thị trấn Đồng Văn này cũng có homestay nhiều lắm nè. Mà lúc mình tới đây mình không biết, chứ mình đi thuê phòng ở thành phố Hà Giang á, rồi giờ mình chạy tới đây xa ơi là xa luôn. Chạy từ 7-8 giờ sáng mà tới 3 giờ chiều mới tới. Tuyền Tuyên, hết phòng, CND homestay. Xung quanh thị trấn Đồng Văn này rất là nhiều homestay. Rồi đúng núi đá luôn. Núi toàn đá, nhà bà con đâu trồng trọt được gì đâu, đá mà. Trên kia có một cái homestay bằng gỗ rất là đẹp luôn. Đó. Cái máy của mình không có zoom lại được nhiều, cho nên mọi người thấy không có rõ rồi. Rồi thôi bây giờ mình phải về liền đây. Tại vì hiện giờ 3 giờ chiều rồi. Giờ mình phải đi cái đoạn đường đèo 7-8 tiếng mới về được tới khách sạn. Mà cái đường đèo đó không có về tối luôn nha mọi người. Giờ chắc mình chạy suốt luôn đó. Chắc là không có ghé dọc đường ăn gì luôn á. Ghé dọc đường ăn là tối luôn á. Sáng giờ mình chạy suốt luôn á. Mà tới đây rồi ngắm ngọn núi Đồng Văn vậy thôi á, chứ cũng chả đi đâu được rồi. Tại vì 3 giờ chiều rồi. Trời mọi người ơi, mình đang đi từ cao nguyên đá Đồng Văn về Hà Giang. Thật sự mình quay lại cái đoạn này á, cũng muốn nhìn lại cái khoảnh khắc mà đáng sợ trong cuộc đời mình, để có gì mà mình còn an toàn. Bây giờ mình mới nãy mình nhìn rồi cái điện thoại, giờ mình không biết gắn nó có đúng không nữa. Mới nãy mình trời, giờ hết nói chuyện được luôn rồi. Mới nãy tới hình như là còn 40 mấy cây số nữa mới tới thành phố Hà Giang. Hồi chiều mình cũng đã tranh thủ lắm rồi, tới 3 giờ mấy là ở cao nguyên Đồng Văn á, mà chạy về không kịp mọi người. Nói chung là đã ráng chạy về lắm rồi mà vẫn không kịp. Rất là... Mà cái đoạn đường này nó uốn cua, nó quanh cua. Rất là mình không thấy đường chạy luôn á. Nó uốn cua, nó quanh cua, nó bò lắm mọi người. Mà tự nhiên sao bây giờ hồi chiều nó không sương, mà bây giờ buổi tối nó sương quá trời sương. Đoạn này hết sương rồi nè. Đoạn hồi nãy mình chưa quay á, sương quá trời luôn. Thôi mình đi. Có người tới rồi, có đèn tới rồi mình nữa.
Có người đi mà còn bự chết luôn. Trời mô Phật. Ôi trời mừng quá, cái đoạn đường này là hết dốc núi rồi. Mới nãy mình vừa qua cái đoạn mà đua to mà khúc khỉu mà còn sương mờ nữa. Ôi mình chạy mà mình sợ có khi nào mình chạy xuống vực không. Cái đoạn này là mừng rồi, trời mừng quá. Mình đã qua được cái đoạn đường này rồi. Hình như cái đoạn phía trước là đồng bằng rồi mọi người ơi. Được rồi đó. Không biết là có còn đồi núi không nữa. Mà như còn 40 mấy cây nữa mới tới thành phố Hà Giang. Cái chỗ này đông quá vậy? Cái này đông quá vậy? Chỗ này đông luôn nè. Rồi. Lâu lâu cái trên đường nó vậy á, không biết có được giật lát, không biết có đường đèo nữa không nữa. Tại vì từ thành phố Hà Giang tới công viên Đồng Văn nó tới 150 mấy cây lận. Mà 150 mấy cây đường đèo á, nó giống như là 300-400 cây đường đồng bằng nữa mọi người. Hà Giang 41 cây nữa. Trời ơi, dữ vậy trời. Trời ơi, Phật. 41 cây đường này chắc chạy khoảng tầm 2 tiếng nữa mới tới. Chết rồi. Không, cái đoạn này sáng nè. Vậy là được rồi. Lâu lâu được cái đoạn có nhà vậy. Rồi. Rồi cuối cùng mình đã về được tới khách sạn rồi mọi người. Bây giờ là 9 giờ rưỡi tối. Mình đi từ 7 giờ sáng đến 9 giờ rưỡi tối là 7 giờ 14 tiếng rưỡi. 14 tiếng rưỡi chỉ chạy trên một con đèo. Trời ơi, có nên hay không trời. Chạy xe 14 tiếng đồng hồ. 14 tiếng rưỡi tính thời gian nửa tiếng ăn trưa nữa là mình chạy xe liên tục 14 tiếng. Trời ơi, mô Phật.